lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái video có thể nói là vừa review và vừa hướng dẫn cũng như là vừa chia sẻ đối với anh em làm YouTube là chúng ta sẽ đặt nút bạc như thế nào. Hôm nay hãy cùng đặt nút bạc với Văn Hồng Lazada nhé. Ok. Rồi trước khi đi vào chi tiết cái phần cách đặt như thế nào, thao tác như thế nào hay là đánh cái gì đấy, thì mình sẽ nói qua một chút về những cái nguyên tắc chung khi các bạn chuẩn bị đặt nút bạc. Nó sẽ có một số các cái tiêu chí này và một số cái cách để cho anh em đỡ bỡ ngỡ khi mà chúng ta bắt đầu đặt nút bạc. Và đây ở cái phần YouTube Support này thì họ có cái tài liệu nói rất rõ. Đó là tiêu chí mà khi các bạn đặt nút bạc như thế nào. Cái này thì có là basic rồi. Đó là anh em nào hầu như cũng biết, đó chính là để đặt nút bạc thì anh em chúng ta sẽ phải đạt được 100.000 sub, đúng không? Rồi đây nó có 3 mốc để đổi thưởng là bạc này 100.000 sub, vàng 1 triệu sub và kim cương là 10 triệu sub. Đó. Và cũng có một câu hỏi rất nhiều anh em đặt ra là những người bạn làm YouTube họ không làm content về nội dung và là chuyển sang làm re-up này, hay là làm nói chung là đại khái là làm linh tinh ấy, và kênh vẫn được 100.000 sub thì liệu có được nút bạc hay không? Thì theo mình được biết thì thường nếu anh em làm content ngon, content xịn, tức là làm về nội dung, làm vlog, làm về game hay là làm về ăn uống giải trí ẩm thực review gì đấy, thì được 100.000 sub thì chắc chắn chúng ta là nút bạc. Tuy nhiên có một số cái trường hợp anh em làm re-up, tức là up đại khái là nhiều cái dạng nội dung trên YouTube lắm ạ. Có nhiều người họ làm về show chẳng hạn, có chuyên đào những video phim về up lên kênh để kiếm tiền bằng cái video đó, thì có nhận được nút bạc hay không thì thường là mình nghĩ vẫn đạt được. Một số anh em re-up thì vẫn đặt được nút bạc bình thường, nên là anh em cứ làm 100.000 sub thì yên tâm, có đến là 80% cơ hội là chúng ta có thể đạt được nút bạc. Tuy nhiên thì trong đó vẫn có một số các cái điều kiện về như là một số kênh thì bị gậy cộng đồng này, gậy bản quyền này, thì cái đấy thì cũng tùy kênh nhá, mình không dám hứa là 100% kênh nào bị gậy hay là bị nguyên tắc cộng đồng thì không nhận được nút bạc. Đó. Ở đây dưới này cũng ghi rất rõ đây này. Ngoài các yêu cầu về ngưỡng thì YouTube nó cũng sẽ có những quyền quyết định về phần thưởng người sáng tạo. Đó. Ví dụ như phải tuân theo nguyên tắc cộng đồng này, điều khoản dịch vụ của YouTube. Và thêm nữa là đây này, mục đích của phần thưởng người sáng tạo là ghi nhận những người đăng tải nội dung gốc. Đó, chứ không phải là re-up. Còn đối với kênh chủ yếu đăng nội dung tổng hợp này, kết hợp tuyển chọn hoặc sử dụng nhiều nhân vật hoặc nội dung có bản quyền của bên thứ ba thì có thể nhá, không đủ điều kiện nhận phần thưởng người sáng tạo. Cái này thì nếu anh em làm content xịn thì khi mà chúng ta làm nội dung thì sau khi đạt được nút ngưỡng là 100.000 sub thì chúng ta sẽ mất khoảng 3 tuần đến 1 tháng thì YouTube nó auto, nó tự động nó gửi cho anh em một cái mã đổi thưởng. Còn nếu trường hợp anh em đạt 100.000 sub xong rồi 1 tháng, 2 tháng rồi không thấy gì cả thì chắc chắn là anh em sẽ phải gửi thư lên Creator Support để yêu cầu get nút, đúng không? Thì trong cái thời gian mà chúng ta yêu cầu đó thì nhóm của YouTube họ sẽ xem xét kênh của bạn, xem xét về nội dung, và nếu khi nó kiểm tra xong ấy, nó phân tích, nó kiểm tra đánh giá về kênh của bạn, nếu mà được thì nó sẽ gửi cho bạn mã để đổi thưởng và cái link để bấm vào đấy đổi thưởng. Còn nếu nó xem xét xong nó lại bảo là kênh của bạn vi phạm nguyên tắc cộng đồng hoặc là có gậy gộc hay là cái gì đấy thì không được thì chắc là đành chịu thôi, cái đấy không xử lý được. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ nói về cách đổi thưởng. Đây, cách đổi thưởng thì có 2 hình thức đổi thưởng. Một là để YouTube auto, tức là sau khoảng đúng 3 tuần thì YouTube nó sẽ tự động nó gửi cho các bạn một cái mã đổi thưởng. Tí nữa mình sẽ lấy minh họa trong kênh của mình và anh em dùng cái mã đó để đổi sang nó sẽ có một cái trang web để đổi cái code đó để chúng ta đặt nút bạc về. Còn có thêm một số cái trường hợp nữa là anh em ở trong net. Ở trong net thì mình cũng không rõ lắm vì thường là một số net họ hỗ trợ đặt luôn nút bạc và net sẽ tự động chuyển về cho các bạn, không phải làm gì cả. Còn nếu anh em mà liên kết với Google AdSense bình thường, nối gà bình thường thôi thì chúng ta sẽ phải tự đặt. Đó. Còn net thì người ta đặt hộ. Đó, thế thôi. Rồi, vận chuyển vào đây. Vận chuyển và giao thưởng thì theo mình được biết thì có một số quốc gia thì sẽ phải
như ở Nga ấy, mấy cái vùng chiến sự ấy, gì nhỉ, mấy cái vùng Jordan các thứ ấy, thì chúng ta sẽ phải mất phí hải quan các kiểu. Có một số quốc gia thì không được gửi nốt bạc về đó. Nhưng mà rất may là anh em ở Việt Nam thì chúng ta thoải mái, không mất phí hải quan gì, giao thẳng về tận nhà, tại vì cộng đồng YouTube Việt Nam rất là lớn luôn. Rồi, đây là một số câu hỏi thì rất nhiều người hỏi khi mà đặt nút bạc. Đây này, ví dụ như là không nhận được thông báo về nhận nút bạc đó. Đây này, cái này ghi rất rõ luôn. Nếu đạt được mốc thì nó sẽ tự động gửi về. Và nếu hơn 3 tuần mà không nhận được thông báo thì các bạn sẽ phải gửi thư cho nhóm hỗ trợ người sáng tạo. Cái này trước mình có video hướng dẫn anh em là cách gì nhỉ? Cách đòi nước bạc như nào rồi. Rồi, tôi nhận được thông báo mà không thấy mã. Cái này thì nếu mà anh em nhận được thông báo mà không có mã thì anh em vẫn phải liên hệ với nhóm người sáng tạo để họ review kênh của bạn và họ sẽ gửi cho bạn một cái mã khác. Đó. Rồi, tôi đã đổi được phần thưởng nhưng chưa nhận được. Cái này thì nó liên quan đến vấn đề vận chuyển. Tại vì anh em hiểu rằng YouTube là họ không phải là người trực tiếp chế tạo ra những cái nút bạc đó, mà họ thuê một đơn vị khác gia công. Nó là một cái xưởng CNC ấy. Họ sẽ sau khi mà chúng ta gửi cái code sang thì bên có một cái team để xét duyệt những cái đấy, thì nó sẽ chuyển cái yêu cầu sang bên xưởng đó. Và ví dụ như là tên kênh khắc cái gì đó thì sẽ có một bên họ đóng gói những cái đó, đóng gói này, kiểm tra này, sau đó thì chuyển sang bên giao vận, rồi nó sẽ qua một quá trình logistics vận chuyển về Việt Nam. Thì mình sẽ cho anh em xem cái lộ trình mà cái nút bạc nó đi như thế nào. Rồi, câu hỏi tiếp theo, tôi là một nghệ sĩ có kênh chính thức là cái này thì thường nghệ sĩ các bạn ấy sẽ join cái network. Cái này thì mình sẽ không nói, nên chỉ nói về YouTube cá nhân thôi. Tôi có thể nhận thêm phần thưởng người sáng tạo không? Cái này thì không nhá, mỗi người chỉ nhận được một lần thôi. Đó. Tùy khi nếu anh em nếu mà đặt ngưỡng nút bạc rồi này, sau đặt thêm ngưỡng nút vàng nữa thì đổi mấy lần. Phần thưởng người sáng tạo của tôi bị hư hỏng thì có đổi không? Theo mình biết là được đổi. Sau khi nếu mà anh em nhận nút bạc mà tình trạng là bị logistics nó rơi vỡ, thường là ít lắm anh em. Tại vì thứ nhất là bên cái hộp đóng của YouTube nó đã chèn xốp xiếc rất là kỹ rồi, mà hàng hóa nó có những cái nốt về hàng dễ vỡ nhẹ tay các kiểu, nên trường hợp tất nhiên là cũng có những cái trường hợp mà bị bom đạn các thứ thì nó cũng bị vỡ viết, thì mình vẫn có thể là anh em chụp lại cái ảnh cái nút bạc bị vỡ đó và gửi thư cho nhóm Creator Support và yêu cầu là hỗ trợ đổi cái nút khác, nút này bị vỡ, đổi được. Rồi, ở đây thì cũng có một số các cái quốc gia về như là đây, một số như là đảo Crimea, Cuba, Iran, Triều Tiên, những cái vùng chiến sự này thì YouTube sẽ không gửi cho nút bạc, nên rất tiếc là các bạn YouTuber ở nước này thì sẽ không nhận được phần thưởng. Rồi, và một số nước thì sẽ phải mất tiền thuế, tiền thuế vận chuyển hải quan nhá, như là Nga này, đây, America, Azerbaijan, Belarus, Ukraine, Uzbekistan. Đó. Rồi, như vậy chúng ta đã tìm hiểu qua một chút các câu hỏi khi mà chúng ta đặt nút bạc. Bây giờ chúng ta sẽ thử đặt nhá. Ví dụ kênh này thì đang đặt là 100.817 lượt sub và mình đã đợi được khoảng 1 tháng rồi. Tròn hôm nay là 1 tháng là mình đã đợi được 100.000 sub. Và đây thì nó sẽ gửi cho mình một cái code, anh em nhìn thấy này. Đây anh em để ý nhé, ở phía phần trên kênh của mình ấy nó sẽ có các cái nút biểu tượng như này này. Anh em nhìn thấy không? Nó sẽ có này. Ví dụ như nó có một cái thông báo notification như này. Giờ đây bạn có thể thêm nước quyên góp vào, cái đấy chị không quan tâm. Nhưng mà anh em sẽ thấy ở đây nó sẽ có 3 cái này, 1/3 này. Đây nhá. Nó sẽ có một cái mã này. Ở đây là cái thông báo là cái trình tải cũ, cái này không quan tâm. Ở đây nó sẽ có một cái mã đổi thưởng như này. Đây đó, anh em nhìn thấy không? Chúc mừng bạn đã đạt mốc 100.000 lượt đăng ký và hãy sử dụng mã này để đổi thưởng. Rồi, anh em copy cái mã này. Đó. Các bạn cứ vào cái kênh YouTube của bạn nhá. Có thể vào trang tổng quan này, trang quản lý video này, hoặc là chúng ta xem bình thường nó sẽ có cái mã này luôn này. Và thường cái mã này thì sau vào phải khoảng là ít nhất là 3 tuần. 3 tuần, kiểu gì cũng phải 3 tuần. Còn nếu anh em muốn nhanh ấy thì đợi khoảng 1 tuần. Đợi khoảng 1 tuần sau anh em gửi thư trực tiếp cho bên Creator Support như trước mình hướng dẫn ấy, cách đòi. Còn đây là mình đổi thưởng theo cái là tự động. Đó. Anh em copy cái mã này, copy. Lưu ý mã này họ chỉ cấp cho 1 lần thôi nhá. Rồi chúng ta ấn vào nhận thưởng ngay. Rồi sau khi anh em ấn vào đấy thì nó sẽ ra một cái trang như này. Đây, một cái trang như này. Thì anh em hãy paste cái mã của anh em vào đây. Đó.
Sau anh em tích vào I'm not robot này. Và anh em đồng ý với cái đấy. Rồi các bạn continue. Đó. Đó. Rồi anh em có thể đặt tên kênh ở đây. Đó. Đây này, verify computer name này. Đó. Ở đây thì anh em có thể đặt theo cái tên mình muốn nhá. Như là Văn Hóng TV hoặc tên các bạn thoải mái. Rồi anh em nhấn continue này. Rồi ở cái phần này thì mình sẽ hướng dẫn anh em điền nhá. Đầu tiên là country thì anh em sẽ chọn cho mình là Việt Nam này. Đây Việt Nam nó ở đoạn chữ V này. Việt Nam. Ở first name thì theo tiếng Anh thì anh em đặt tên mình trước. First name là ví dụ như là ở trong tiếng Anh thì first name nó sẽ là tên của mình. Ví dụ Nguyễn Mạnh Cường chẳng hạn, first name sẽ là Cường. Last name nó sẽ là Nguyễn Mạnh. Company thì anh em không cần điền. Rồi anh em điền địa chỉ nhà mình vào, ví dụ như là số 113 ngõ bao nhiêu đấy, ngõ Trung Tả hay ngõ Trung Kính đấy chẳng hạn. Rồi ở cái phần city này, ở cái này anh có thể ghi chú thêm là tầng 2 các kiểu gì đấy. City Hà Nội này, cái state này thì anh em cũng để cho mình là Hà Nội. Nếu mà anh em ở Hồ Chí Minh thì anh em sẽ điền là Hồ Chí Minh. Còn cái RIP postal code này thì anh em có thể tra Hà Nội thì xem là Google xem là cái RIP postal code là bao nhiêu. Thường Hà Nội nó sẽ là khoảng là 100.000. Đó. Rồi, ở đây thì anh em sẽ điền số phone number vào. Sau đó anh em sẽ chuyển sang phần continue. Rồi nó sẽ ra một cái phần này để cho anh em có thể là confirm lại cái thông tin này. Nếu mà chuẩn ok thì anh em bấm confirm. Đó. Rồi, và như vậy chúng ta sẽ chờ cái nút này nó đặt như thế nào. Ok. Rồi sau khi các bạn đặt xong như này thì chúng ta sẽ có một cái mail như thế này. Ở đây nó gửi cho mình một cái mail này. Đó. Đại khái nó sẽ báo cho mình cái tình trạng về đặt nút như nào đây này. Ở đây cái tên này là cái tên mình đặt ở trên cái nút nhá. Mình không đặt tên kênh mình là Văn Hóng Lazada, mình đặt tên của chủ nhân kênh luôn. Đó, tên mình là cái này. Rồi. Đấy, các em bấm vào đây này thì nó cũng sẽ ra cái trang kia thôi. Đó. Đấy. Thì nó sẽ ấn vào đấy, nó sẽ ra một cái trang như này. Đấy. Cái trang này thì là cái trang của đơn vị vận chuyển là của bên UPS. Nó giống như là cái đơn vị giao hàng nhanh của Việt Nam ấy. Đó. Và đây thì nó sẽ ra một cái bảng. Đây này, đây này, đây. Đây. Cái bảng trạng thái đặt hàng. Đây anh em bấm vào đây. Như vậy cái nút của mình nó dự kiến là ngày 13 tháng 6 thì nó sẽ ra đến cho mình. Đó. Anh em có thể ấn vào Data View này. Nó sẽ có chi tiết về cái nút bạc này, nó bắt đầu nó đi như nào. Như vậy thì bắt đầu từ ngày mình tạo cái order là ngày mùng 6 tháng 8 này thì order process này. Đó. Thì cái này nó sẽ chuyển cho đơn vị gia công CNC xong. CNC gia công xong chuyển lại cho team về rework, team về chuyên về quà của YouTube. Và team này họ sẽ chuyển cho UPS. Đó, như vậy mình order từ ngày mùng 6 mất 3 hôm. 3 hôm để nó process cái quá trình này. 3 hôm để nó bắt đầu nó process cái mã của các bạn này, tên này, loại nút này, rồi đến cái bắt đầu nó ra đơn. Hoặc là anh em ấn vào đây thì nó vẫn ra cái trang này thôi. Ấn vào đây này. Ấn cái check adjustment này. Cái này là cái giống như kiểu anh em mua hàng ở trên Lazada hay Shopee thế, nó sẽ có một cái mã vận đơn. Và cái mã này nó sẽ cho anh em biết được dự trù là ngày dự kiến giao hàng là ngày bao nhiêu, là ngày 3 tháng 6 này. Bạn xem nhá. Cái nút bạc của YouTube nó đi như nào. Bắt đầu từ đây chuyển cho UPS này. Nó đầu tiên nó sẽ chuyển sang là Vinita này. Đó. Vinita xong rồi nó sẽ qua các đơn vị như là Quest này, xong rồi chuyển đến sân bay, rồi chuyển đến bưu cục. Từ Vinita nó sẽ chuyển sang là Oklahoma này. Đó. Sau rồi lại sẽ chuyển sang là một cái đơn vị khác này. Nó DW Airport này. Rồi chuyển đến Lucid này. Đó. Sau Lucid lại chuyển đến Sutton này. Đó. Xong rồi nó đi rất là nhầm anh em ạ. Đấy. Xong rồi đến Atos này. Đó. Và mất đến khoảng là thế nào, phải mất đến 3 hôm thì bắt đầu nó sẽ mất thêm một ngày nữa, nó chuyển đến Incheon. Và từ Incheon nó sẽ quá cảnh đây và sau đó sẽ chuyển về Việt Nam. Chuyển về Việt Nam xong nó sẽ chuyển đến bưu cục và nó sẽ gửi tay các bạn. Như vậy chúng ta sẽ hoàn tất được cái quá trình mà theo dõi cái nút bạc này. Ở đây mới chỉ đến Incheon thôi. Còn đến khi nào đến tận tay mình thì mình sẽ làm một cái video mở hộp riêng. Rồi. Như vậy tổng kết lại hôm nay thì mình đã chia sẻ anh em về một số các nguyên tắc khi mà nhận đổi thưởng
nút bạc như nào, cách đổi thưởng như thế nào. Và chi tiết hơn thì anh em có thể xem lại cái video mà các cái phần mà ship code này, tên hay là cái phần mà name để đặt ở trên nút bạc ấy thì xem lại một cái video mình đính ở đây hoặc dưới này. Rồi, và quy trình mà nút bạc nó đi như nào thì đây anh em này, nó đi rất là sờ nhằng luôn. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.